Nhiều người sở hữu tờ 2 đô la Mỹ ở Việt Nam và coi đó là lá bùa may mắn. Người ta thường ép plastic tờ tiền, nhét vào ví để cầu tài, thậm chí còn coi như món quà tặng vào dịp Tết. Trong nhiều nền văn hóa, số 2 thường gắn với sự may mắn và thịnh vượng. Đặc biệt theo quan niệm của người phương Đông, bên cạnh số 6, số 8 tượng trưng cho phát tài phát lộc, thì số 2 cũng là biểu tượng của sự may mắn và hạnh phúc, 2 là nhân đôi. Nhưng điều bất ngờ là ở Campuchia, một đất nước láng giềng sát cạnh chúng ta, tờ 2 đô lại bị xem như một thứ đen đủi, một vật mang lại vận rủi. Nhiều cửa hàng từ chối nhận, nhiều người dân cầm vào thì cau mặt, thậm chí còn tìm cách đẩy đi càng nhanh càng tốt. Vì sao lại có chuyện trái ngược như vậy? Đầu tiên cần phải hiểu bối cảnh. Campuchia là một trong số ít những quốc gia trên thế giới mà đồng đô la Mỹ lưu hành rộng rãi chẳng kém gì nội tệ. Người dân có thể trả tiền bằng tờ riel, tiền của Campuchia. Nhưng hầu hết các giao dịch lớn nhỏ, mua sắm, ăn uống đến khách sạn đều chấp nhận và ưa chuộng đô la Mỹ. Thậm chí có thể nói, ở nhiều chợ, dùng đồng tiền Campuchia thì lại cảm thấy hơi xa lạ, trong khi đô la Mỹ thì ở đâu cũng được. Lý do là vì trong giai đoạn khủng hoảng kinh tế sau thời Khmer Đỏ, đồng riel của Campuchia đã mất giá thảm hại. Giữa những năm 1975 và 1979, quốc gia này không có hệ thống tiền tệ. Bởi vì năm 1975, Khmer Đỏ tiến vào Phnom Penh. Ngay sau khi giành chính quyền, Khmer Đỏ tuyên bố xóa bỏ toàn bộ hệ thống tài chính và ngân hàng. Những ngân hàng bị phá hủy, đồng tiền Campuchia bị đốt bỏ, những tài khoản tiết kiệm, vàng bạc của người dân đều bị tịch thu. Pol Pot và tập đoàn Khmer Đỏ theo đuổi một mô hình xã hội nông nghiệp cực đoan, tự cung, tự cấp tuyệt đối, không cần thương mại, không cần tiền bạc. Chúng tin rằng tiền là nguồn gốc của tham nhũng và bất công nên phải hủy bỏ hoàn toàn. Trong gần 5 năm, từ 1975 đến 1979, toàn dân Campuchia sống trong một xã hội không dùng tiền. Điều này dẫn đến một xã hội không chợ búa, không giao dịch, thành phố thì hoang tàn, chợ thì bị bỏ hoang. Cả nền kinh tế trở thành nông nghiệp hóa tập thể, giống như một trại lao động khổng lồ. Thời gian sau đó, Campuchia đã phải để người dân tự do sử dụng đồng đô la Mỹ như một cách để ổn định tiền tệ. Kết quả là đô la Mỹ trở thành đồng tiền song song, gần như là đồng tiền quốc dân ở Campuchia. Thế nhưng, chính vì sự gắn bó mật thiết với đời sống thường ngày như vậy, mỗi mệnh giá đô la lại có số phận riêng trong mắt người dân. Tờ 1 đô thì vẫn được ưa chuộng, những mệnh giá lớn hơn thì quen thuộc trong các giao dịch lớn. Riêng tờ 2 đô la thì lại bị ghét cay ghét đắng. Để giải thích chuyện này, ta phải quay ngược về thập niên 80, thập niên 90, giai đoạn Campuchia vẫn chìm trong hỗn loạn sau thời Khmer Đỏ. Khi ấy thì tham nhũng hoành hành, những giao dịch mờ ám từ việc mua bán phi pháp cho đến chuyện hối lộ quan chức đều thường dùng tờ 2 đô. Nó nhỏ gọn, hiếm gặp, dễ che giấu, lại tiện cho những khoản chi không ai muốn biết, và 2 đô cũng hợp với tình hình kinh tế của Campuchia thời bấy giờ. Dần dần tờ 2 đô bị gắn chặt với hình ảnh của tiền bẩn, của những chuyện không trong sáng. Người dân bình thường nhìn vào đã thấy ác cảm. Cầm tờ 2 đô chẳng khác nào dính líu đến điều gì đó không may mắn. Trong tiềm thức, nó trở thành một thứ mang điểm gở liên quan đến tham nhũng, chia rẽ và bất hòa. Một lý do khác nằm ở tâm linh. Trong quan niệm truyền thống của người Khmer, số 2 tượng trưng cho sự chia cắt, rạn nứt và bất hòa. Người ta tin rằng số 2 không trọn vẹn, không trường tồn nên thường tránh nó trong những dịp quan trọng. Trong kinh doanh, nếu dùng 2 đô để trả thì bị coi là điềm báo công việc sẽ chia rẽ, không thuận lợi. Vì vậy thương nhân Campuchia cực kỳ kỵ loại tiền này. Có người Campuchia còn nói vui, nếu lỡ cầm phải tờ 2 đô thì nên nhanh chóng đưa cho người khác, đẩy cho người khác, mua bán cái gì đó cho người khác, giữ trong ví là rước đen đủi vào trong người. Chính vì thế, nhiều khi du khách trả bằng 2 đô, người dân đón nhận cũng tìm cách tiêu thật nhanh và hiếm khi để qua đêm. Cùng một tờ tiền, nhưng số phận ở mỗi nơi lại khác biệt đến khó tin. Ở Việt Nam, tờ 2 đô được coi là may mắn. Người ta thường tặng nhau vào dịp Tết như một lời chúc tài lộc. Nhiều người còn săn tìm những tờ 2 đô in năm đặc biệt, ép plastic cẩn thận để mà cất giữ. Ở Mỹ thì 2 đô cũng có câu chuyện liên quan đến cánh đỏ đen. Trong tiếng lóng, con số 2 mang ý nghĩa là ma quỷ, rắc rối. Các tay bài bạc cho rằng khi nhận tờ 2 đô thì nên xé hoặc cắt góc tờ tiền để tránh điểm xấu. Thậm chí một số bồi bàn hay lễ tân ở Mỹ khi nhận được tờ 2 đô còn có thói quen hôn nhẹ lên tờ tiền như một cách để xả vận rủi. Đó là lý do tại sao ở Mỹ đôi khi người ta bắt gặp những tờ 2 đô bị cắt góc hoặc viết thêm chữ Return to me, đó là hãy trở lại với tôi để cầu may. Ở Campuchia, tờ 2 đô đúng là một cục nợ. Người ta thấy nó là biểu tượng của tham nhũng, của vận xui, của sự chia rẽ.
Thế mới thấy văn hóa có thể biến một tờ tiền bình thường thành những biểu tượng hoàn toàn đối lập. Trong lịch sử của mình, tờ 2 đô la Mỹ cũng có những câu chuyện rất buồn cười. Trong tất cả các mệnh giá đô la Mỹ, tờ 2 đô là một trong những tờ ít được phát hành nhất. Chính vì hiếm, nhiều người mặc định nó phải đặc biệt, rồi từ đó sinh ra đủ thứ câu chuyện thú vị, thậm chí có cả những huyền thoại xung quanh tờ 2 đô. Tờ 2 đô xuất hiện từ thế kỷ 18, được phát hành lần đầu tiên trong cách mạng nước Mỹ. Trong khi nhiều tờ tiền mệnh giá khác đã bị loại bỏ, tờ 2 đô vẫn được lưu hành, khiến nó trở thành tờ tiền có mệnh giá lâu đời bậc nhất trong lịch sử. Người Mỹ phải nói là cũng ít dùng tờ tiền này, một phần vì thấy lạ, một phần vì ngại đổi chác. Đến thập niên 1976, nhân kỷ niệm 200 năm độc lập của nước Mỹ, Cục Dự trữ Liên bang, tức là Fed, mới in thêm một lượng lớn tờ 2 đô với hình ảnh đặc biệt. Mặt sau in cảnh ký bản tuyên ngôn độc lập Mỹ. Chính chi tiết này càng khiến nó có giá trị sưu tầm, hiếm, mang dấu ấn lịch sử, nhưng tiêu dùng bình thường thì không phải ai cũng dễ dàng và biết đến tờ 2 đô la Mỹ. Thậm chí có một quan niệm sai lầm phổ biến cho rằng tờ 2 đô không còn được lưu hành hoặc đã bị chính phủ Mỹ ngừng lưu hành một cách thầm lặng. Mặc dù lượng tiền 2 đô la Mỹ đang lưu hành trên thị trường là rất lớn, nhưng tờ tiền này rất hiếm khi được dùng để chi tiêu. Thậm chí phần lớn người Mỹ khi thấy tờ tiền này còn nghĩ nó là tiền giả vì ít gặp. Một số cửa hàng đôi khi từ chối nhận tờ tiền. Năm 2005, một người đàn ông ở Baltimore bị bắt và tạm giam vì đã sử dụng 57 tờ 2 đô để mua đồ. Nhân viên nghi ngờ ông ta sử dụng tiền giả nên đã gọi báo cho cảnh sát. Dù bị coi là đen đủi ở Mỹ hay là bị ghét ở Campuchia, thực chất tờ 2 đô vẫn là tờ tiền hợp pháp được lưu hành bình thường. Nó không có giá trị hơn hay kém những mệnh giá khác. Thứ khiến nó đặc biệt chính là sự hiếm hoi trong phát hành và vô số những câu chuyện, huyền thoại xung quanh. Ở Mỹ, bây giờ xuất hiện một làn sóng sưu tầm 2 đô la Mỹ như một món quà kỷ niệm. Có thể nói, tờ 2 đô là minh chứng sống động cho việc tiền không chỉ là tiền mà còn là tấm gương phản chiếu văn hóa, niềm tin và cả lịch sử. Mỗi quốc gia, con người gán cho nó một ý nghĩa khác nhau. Việt Nam gọi nó là bùa may, ở Mỹ thì cho rằng nó đen đủi, Campuchia nhìn nó như một biểu tượng không may mắn. Cùng một tờ tiền nhưng lại mang những thân phận quá khác nhau. Và từ câu chuyện này, ta cũng thấy rằng nhiều khi điều chúng ta tin không xuất phát từ sự thật mà từ một cách truyền miệng hoặc từ những gan ghép. Tờ 2 đô chỉ là một tờ tiền nhưng qua nhiều năm, nó đã trở thành một huyền thoại vừa thú vị, vừa kỳ lạ, vừa có chút hài hước. Câu chuyện tờ 2 đô ở Campuchia cho thấy một điều, tiền không chỉ là tiền mà tấm gương phản chiếu lịch sử, tâm lý và niềm tin của cả một dân tộc, của cả một đất nước. Người Việt ta thì cứ nhìn 2 đô với sự hào hứng, còn người Mỹ coi là hiếm, còn người Campuchia thì ám ảnh bởi ký ức đen tối, cộng thêm với niềm tin và sự chia cắt của số 2 nên tránh xa nó. Sự ghét bỏ này cũng là cách để người Campuchia gìn giữ một phần của ký ức tập thể. Nó nhắc nhở rằng có một thời đất nước này có rất nhiều tham nhũng, rất nhiều bất ổn và tờ 2 đô từng là biểu tượng của tiền bẩn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.